Có hàu 18 vị thì có là 3 set. Lát hồi chúng ta sẽ xem cái menu. Phú chọn là khoảng chắc là 2 set á. Trước giờ chưa có ăn hàu nhiều như vậy. Hôm nay ăn về cho đi về chạy chết luôn á. Đây là nước sốt đặc biệt bên em nè, nước sốt Hàn Quốc. Dạ. Đây là lẩu gà lá é bên em, quán em. Sẽ có giò trường trứng gà non. Chào mọi người, hiện tại thì Phú đang ở trên đường Nơ Trăng Long. Giờ mình sẽ đi vòng xuống cầu Bình Lợi để qua Phạm Văn Đồng nha. Rồi đây, chúng ta sẽ không ăn gì ở đây cả. Bây giờ chúng ta đi qua Phạm Văn Đồng. Chạy. Là đây phía bò, đúng rồi, bò đưa ra khỏi cầu. Ủa gì vậy? Không che được à? Rồi, hi, xin chào cả nhà. Gia Phú và Mèo rất vui được chào đón cô chú anh chị và tất cả các bạn đã đến với VM Food Travel. Thì như mọi người cũng đã thấy thời gian gần đây thì có những cái món rất là hot. Đó là những cái món sốt bò, sốt hào, sốt phô mai, sốt trứng muối. Nhưng mà nó lại rộ lên ở những khu vực quận 3. Thì dạo gần đây thì Phú đi ở đường Phạm Văn Đồng này, Phú thấy có rất là nhiều quán cũng bắt đầu đang có những cái thế giới bò sốt đang xuất hiện ở trên, từ đây trải dài Phạm Văn Đồng xuống tới Thủ Đức luôn, hình như là như vậy. Thì hiện tại Phú đang đứng ở địa chỉ là 539 Phạm Văn Đồng, sát với cầu Bình Lợi. Ở đây nó hơi một chiều một xíu nhưng mà Phú thấy không gian ở đây nó rộng rãi thoáng mát. Thì ngày hôm nay mình sẽ trải nghiệm thử xem cái quán này nó sẽ như thế nào để gửi đến cả nhà nha. Rồi, quán bán từ vào lúc 3 giờ chiều cho tới khoảng 1 giờ đêm luôn. Mà hay có đói trễ thì thích đồ nướng có thể ghé đây thử nha. Rồi bây giờ mọi người đừng quên like, share cũng như là ấn nút subscribe. Chúng ta cùng tìm hiểu menu, giá cả quán như thế nào nha. Mình là quay chân thật lắm. Thì bây giờ là hiện tại là Phú đến sớm, mới tầm này giờ này mây thấy không có nắng, nhưng là 3 giờ rồi. 3 giờ thì ít ai ăn đồ nướng. Gửi xe chúng ta sẽ gửi ở dưới nếu mà đông, còn ở trên vẫn có chỗ để nha. Không gian đó mọi người thấy không, trải dài luôn nè. Rồi thì mình đã gọi món rồi, bây giờ chắc là mình sẽ xin phép để vào bếp xong mình xem một số việc gì. Khu vực bếp không phận sự miễn vào. Ủa mình có phận sự mà bây giờ mình phận sự mình đi vô phải giao phận sự. Rồi Phú đã đột nhập nhà bếp. Thì bây giờ giới thiệu với mọi người, đây là bạn Ân. Thì Ân sẽ chia sẻ đại khái một số thứ trong bếp cho mọi người. Bây giờ cái này là mình đang làm gì không? Dạ đây hàu bên em là hàu 18 vị anh. 18 vị ha. Dạ. Chắc là em giới thiệu từng vị đi. Dạ đây là sốt phô mai. Sốt phô mai. Dạ. Còn đây là sốt trứng muối. Trứng muối. Dạ. Còn đây là tiêu đen. Tiêu đen. Sốt tiêu đen. Đây là tiêu xanh. Tiêu xanh, tiêu sọ. Mình có mỡ hành. Mỡ hành luôn. Này là teriyaki. Teriyaki, sốt Nhật. Dạ, đúng rồi. Này là sốt me. Sốt me. Còn cái này là sa tế. Sa tế. Còn này là lão vậy. sốt Quên rồi. Nhắc bài. Sốt này sốt gì này bỏ ngoại. Cái này là lá é. Lá é. Nhìn thấy quen. Này lá é. Còn này tiếp đúng không anh? Nói luôn. Rồi cái này là sốt cay anh. Sốt cay. Dạ. Này là mắm tắc. Mắm tắc. Bơ tỏi. Bơ tỏi. Chấm xanh. Rồi đây là phô mai sợi. Dạ. Bây giờ là em rửa sốt lên luôn đi hả? Dạ. Thì Phú có thấy cái menu có ở đây có hàu 18 vị,
thì có là 3 set. Lát hồi chúng ta sẽ xem cái menu. Phú chọn là khoảng chắc là 2 set á. Trước giờ chưa có ăn hàu nhiều như vậy. Nó ăn về cho đi về chạy chết luôn á. Hàu bên em là bao tươi mà anh. Hàu này em sử dụng hàu gì? Cái này là hàu sữa anh. Em đặt từ Vũng Tàu á. Dạ. Những món bên em ăn món nào chơi là không tính tiền món đó hết. Chơi là không tính tiền. Dạ, đúng rồi. Đặt tiêu chí của anh em là chơi là sẽ không bao giờ tính tiền. Này mốt đúng định lượng cho. Dạ đúng anh. Này quán em bán gì đó. Ok. Anh Phú ăn 2 set hả? Chắc 2 set đó. Dạ cái này là món bò tảng anh, này là bò Mỹ. Lõi vai bò Mỹ, sốt phô mai, trứng muối. Đây là nước sốt đặc biệt bên em nè. Nước sốt Hàn Quốc. Dạ. Sau đó mình sẽ cho miếng mè lên. Ok. Đây là mình có 3 loại sốt đúng không? Dạ. Trứng muối, phô mai với Dạ, cho sốt me. Sốt me. Rồi cái này là món quán giới thiệu nè. Dạ đây là món mực anh. Mực này là mực ống mình nướng sơ tế. Còn con vậy là chỉ có 119.000 thôi. Này cũng là Vũng Tàu vô hay sao? Dạ. Quá trời thế. Đây là lẩu gà lá é bên em quán em. Sẽ có giò chuồng, trứng gà non. Một phần lẩu là sẽ có hai loại CM, CL. CM thì 169.000, CL là 259.000. Ok. Cái này là Phú gọi thêm rồi mọi người định ăn đồ nướng mà thấy có lẩu gà lá é, lâu quá không lên Đà Lạt. Dạ. Chơi cái lẩu này thử. Nguyên đoạn đường Phạm Đồng này chỉ có quán em mới bán lẩu gà lá é nè. Vậy luôn hả? Dạ. Ok. Rồi, đây là cái phần combo anh gọi. Bao nhiêu đây? Dạ combo này là 179.000 anh. Đây là bò tảng. Ok. Gồm có 3 lạng bò Mỹ, một gói bánh mì, rau và nước sốt. Đó. Này là một chén chỉ có một loại, anh Phú gọi thêm thì chén này là 25.000. Ok. Cái này là Phú gọi thêm mà sốt trứng muối nè mọi người. 25.000. Đó. Còn một combo này là chỉ có 179.000 thôi. Ok. Rồi, ra bàn. Đây, trên tay Phú là cái menu của quán Thế Giới Bò BBQ 539 đồng. Ngồi thoáng, giá vỉa hè, ăn ngon. Nói chung là Phú thấy menu ở đây rất là nhiều, đa dạng. Có ăn khai vị cũng có, với giá là từ 30.000 cho đến 99.000. Những món khai vị lườn ổng xông khói nè. Rồi, đỉnh của chớp là 4 loại bò tảng 179.000. Có sốt trứng muối, sốt phô mai cay và sốt me. Thì cứ thêm loại sốt nào khác thì là 25.000 như nãy mà mình có quay. Bò 99.000, 109. Nhiều lắm. Heo vàng thử lửa, long cung quyền bí. Thì Phú có gọi cái mực đại dương nguyên con là 119.000. Dạ. Mọi người tham khảo menu nha. Nhiều quá trời, không ăn hết nổi. Có ốc nữa, nghêu, sò huyết, ốc móng tay, ốc bu, ốc mỏ, ốc hương. Và hàu, một set 6 chén là 119.000. Thì Phú đã gọi 2 set. Có tất cả 18 vị. Ok, nhiều lắm. Có combo nướng nữa, nếu mà mọi người đi nhiều mọi người gọi combo nướng là size M là 219.000, size M 299.000 cũng có loại combo nướng 2. Lẩu thì có lẩu riêu cua đồng, lẩu Thái và lẩu gà lá giang. Rồi, Gia Phú xin mời cả nhà cô chú anh chị và tất cả các bạn chúng ta cùng thưởng thức đại khái món ở Thế Giới Bò BBQ. Quên, khách hàng là thượng đế. Ở đây nếu mà có xảy ra vấn đề gì là mọi người có thể phản hồi liền ngay chủ quán về nhân viên hương vị. Giờ Phú ăn hào trước cho sung sức nha mọi người. Có Phú giờ không nhớ nha, mỡ hành nè, sốt này sốt gì không nhớ, teriyaki thì phải. Này sốt tiêu đen nè, có tiêu nè, sốt me nè, sốt cay Hàn nè, muối ớt xanh nè, cái này như trứng muối, bơ tỏi, bơ và tỏi. Mắm tắc, cái mắm tắc này nhìn hấp dẫn ha. Phô mai, sa tế và tiêu xanh. Giờ ăn nào ta? Anh ăn đại khái rồi chứ ăn còn mấy món khác nữa. Lấy cái tiêu nè, cái phô mai nè, với cái mắm
tắc đi ha. Rồi cái gì nữa? Cái gì nữa bây giờ? Cái gì nữa bây giờ? Ớt xanh. Đó. Ồ, nó tràn luôn nè mọi người. Hai cái giữa chính này nè, giờ Phú lấy ra một y. Đó. Cái này cũng hơi phức tạp quá ha. Giờ để cái này vô. Cái này nguy hiểm thật. Rồi. Đây là về không có cầm được. Cái này là sốt tiêu xanh. Ồ, con hào mọi người. Một phần về là một chén gì cũng thấy là có thêm 3 hoặc 4 con hào. Nút nít chưa? Ồ. Ngon quá. Quay thực tế cực kỳ lắm rồi. Sốt này vừa phải. Nước tiêu không quá nồng, không quá cay từ tiêu, vừa đủ, không có bị mặn. Để phô mai. Trong cái chén này là tôi thấy nãy là có phô mai đánh rồi, và có thêm kèm thêm phô mai kéo sợi. Kéo dữ quá. Đó. Ok nha. Phô mai này thì nó bị thuần phô mai rồi, nó không có phải là pha cái vị ngọt quá, nó chỉ có bị béo phô mai mặn mặn. Đó, bốn loại đúng không? Ớt xanh, mỡ hành. Trời. Để nguội mới ăn được. Ok, vì một mình không thể nào làm xuể mọi người ơi. Thì ở đây sẽ có mấy bạn nhân viên nữa, nếu mọi người kẹt quá mình có thể nhờ mấy bạn nhân viên nướng giùm ha. Cũng nhờ nướng mực phụ, còn bò nữa, rồi còn lẩu nữa. Lát trời tối xuống quay không có đẹp. Mực sa tế. Cái này bao lâu rồi chín không? Này chắc cũng chín lẹ ha. Vừa ăn hào mình vừa coi nướng mực. Mắm tắc. Còn nóng hổi. Cay không nhỉ? Chua cay vừa phải. Nãy giờ mấy cái hào buổi chiều á, cái này ngon, bắt vị. Đó, một kéo. Rồi nốt chén này mọi người, đây là chén hào ớt xanh. Nãy giờ cũng thấy hào có con to con nhỏ, những cái xốp này rất là vừa phải vừa vị. Bây giờ mình nhảy qua luôn cái đó là mực. Em nướng gần xong rồi nè. Chấm mực xanh này đúng không em? Mình chỉ có một loại nữa không? Cái rau liền luôn. Mực thì Phú thường Phú thích ăn rau, không biết mọi người thích ăn cái gì. Giòn lên. Qua bò. Mực tươi, giòn, vẫn còn bị ngọt nữa. Giờ là 4 giờ mấy rồi. Bắt đầu tới chiều rồi, sợ lá cánh đồng. Ok, mình ăn thêm cái rau rồi mình qua bò nha.
giòn đảo quá. Món không? Đó, ok, nên bò nha mọi người. Đây là món chính ngày hôm nay của chúng ta. Lẩu cũng chỉ là phụ ha, lẩu là gọi thêm. Để mình thấm cái sốt hai bên. Đó. Ba miếng luôn. Được chưa? Vậy chụp hình đẹp chưa ta? Thôi lỡ 4 miếng luôn nha bạn. Xanh xanh của đậu bắp. Đây 2 chén sốt. Để đâu? Để giữa. Để đây luôn. Thôi một loại thôi. Ok sôi rồi mọi người. Mà tại Phú đang lo chụp hình á, cho nên là cái này nó đang bị dày trước. Mình gấp ra trước nha, một miếng nha. Đó. Mấy cái này chín rồi. Đó. Sơ hở một cái là nó bị ấy luôn rồi. Mọi người đừng có thắc mắc là tại sao là bò phải ăn như vậy mới ngon nha. Tại vì quay thực tế nó không có giống như là khi chúng ta ăn đâu. Mình không có ước lượng được thời gian. Còn nếu mà muốn mà để mà cho đúng á là cứ phải mỗi món mình phải kêu ra khoảng chừng 2-3 phần á. Mình để cái này ở ngoài đi. Đó. Còn cái sốt cứ để ở trong. Tôi sẽ ăn không trước, rồi cái loại chấm mình ăn sau. Đây, ăn miếng này không, thử cái tương đậu nha mọi người. Tương đã phết lên. Tương ngon. Mình nướng hơi lâu, thịt nó hơi khô, nhưng mà vẫn mềm, vẫn là có những cái sớ gân ăn vẫn ngon. Ngoài ra ở đây có một cái chén tương đậu phát gì nữa nè mọi người. Bây giờ mình sẽ ăn với kiểu gogi nha. Dưa nè, đậu bò lên nè. Đó. Rau thì có tito. Đó, cuốn lại. Đây cái tương. Cái tương này thì cái màu nó không có giống như cái lúc mà nó rưới cái sốt. Mình thích cái màu nó cam cam đỏ đỏ. Nãy giờ Phú đã thử cái sốt này rồi. Cái sốt này thì cái mùi đậu ở đây nó hơi nó hơi nồng, cái mùi đậu. Nãy Phú nếm không Phú thấy nó cũng vừa, nó hơi thiếu độ ngọt tí. Mùi đậu hơi đậm mà ngon. Cái sốt này đang hiện tại là nó hơi thiên về độ mặn một tí. Đây cái miếng phô mai ăn không nha. Chấm thêm một lớp phô mai vô thêm. Đó. Hôm nay có phô mai kéo sợi nha. Đó. Béo này. Mọi người thấy 179.000 chúng ta sẽ được 3 lạng bò, ăn 4 miếng mà bò cũng chắc dày. Thì bằng với bình thường chúng ta đi ăn một miếng bít tết ở ngoài. Phần thì thường ăn bò bít tết sốt tươi đen ở ngoài cũng 60-70 rồi. Rồi. Hiện tại mình vẫn đang ăn sốt phô mai thôi nha mọi người. Đó. Ăn với rau. Rồi chưa? Lá tito. Một miếng dưa leo. Hơi nóng nha, hơi nóng nha. Thiệt ăn này kiểu này nó hơi lạc quẻ mọi người. Phải bò chấm phô mai ăn không thôi.
Còn khi mà cuốn rau chúng ta phải ăn cái tương đậu. Giờ phô mai kết hợp với tương đậu. Giờ cắt thêm nha. Cái này nãy nướng quá lửa luôn. Ăn xong này chuyển qua lẩu rồi. Lẩu ăn đại khái thôi. Đó. Đây cái miếng két két rồi đây, cua thịt két két. Đây là cái sốt trứng muối nha mọi người. Tắm đó. Đây. Bỏ vô đây. Này nãy chưa lấy hình đúng không? Cho trứng muối không quá mặn. Thơm, đặc trứng muối. Đúng không? Ngon. Rồi. Thì ở Thời Kỳ mình thấy có mấy bạn kia mình quay ở quận 3. Thực ra quận 3 Phú có đi ăn tham khảo rồi. Tôi thấy cái vị nó không hợp với mình. Cho nên là mình không quyết định, không có chọn. Bữa nay ăn thử cái tiệm này. Tôi thấy cái vị ở đây nó hợp với Phú hơn nè. Mọi người nếu mà có thử rảnh buổi chiều ra đây ngồi ăn mát mẻ. Sốt đây rất nhiều vải. Ba đảo Giang. Vô món cuối cùng, lẩu gà lá é 169.000 nha mọi người. Đây là cái nồi đúng nha mọi người, đừng có theo cái nồi hồi nãy quay nha mọi người. Nãy quay hơi bị múc, hơi bị lố tai á, nhưng mình đã điều chỉnh lại rồi. Đó, có măng nè, ớt nè, trời ơi. Chủ yếu là ăn cái lẩu này là thấy thích mấy cái hột, mấy cái trái ớt này nó nổi lên bền nè mọi người. Ồ, cái nồi này có cái ruột này. Giờ bỏ nấm vô nha. Đây, chúng ta có 2 loại nấm và lá é. Đó. Đó. Khỏi lặt luôn. Bỏ vô luôn. Lá é này nghe nói mắc lắm á. Mấy chục ngàn ký rồi. Mời cả nhà cùng ăn lẩu. Khổ ghê, bởi vậy có tâm hồn ăn uống làm chi. Dự định là quay bò mà thấy món thì lại cầm lòng không đặng, phải gọi thêm lẩu gà lá é. Đâu rồi? Rồi cái trứng nè, nụm gà, măng ai mà nhức người thì chúng ta đừng nên ăn nhiều măng nha mọi người, nhức người lắm. Ủa nãy cái ruột đó rồi đó. Ủa sao có cái trứng này, 2 trứng khác nhau vậy? Cái này là trứng là lòng đỏ. Đây cái lòng này. Đó. Đây. Lẩu gà lá é là phải é. Ngọt xương. Nước ngọt thanh gà mọi người, mà nó có cái vị cay nồng của cái ớt, khá là vừa chuẩn đó mọi người. Thơm cái mùi lá nữa. Cái vị măng nó không có bị lớn át nhiều nha. Măng á thì có chua nhẹ. Cái lẩu này hơi thiếu. Tôi sẽ cầm lên quán, tức là chỉ có muối. Hiện tại là tôi thấy là chỉ có cái mắm mặn thôi. Thì thiếu cái thường là ăn cái này sẽ có 2 dạng, là một cái dạng là muối lá é, là họ dùng cái lá é họ dầm bầm ra rồi họ có muối rồi dắt lên, rồi một cái là muối ớt xiêm xanh. Rồi thôi kệ mình ăn đợi nước mắm đi. Lẩu ok.
Nãy giờ món nào cũng thấy cũng đang nấu vừa gì. Hương vị ở đây nấu á, phù hợp được với lại nhiều cái khẩu vị. Theo Phú nghĩ là vậy. Còn ngon quá cái trứng này. Trứng này nó không phải là như cái trứng ngon mà mình trứng ngon ăn ha, mà nó dạng cái lòng đỏ, nó ở trong nó thành cái lòng đỏ của ấy đúng rồi. Nên nó ăn là nó bùi nó bùi rất là nhiều. Gà nha. Gà dai dai ngọt ngọt mọi người. Rồi làm một muỗng. Ok, như vậy là ngày hôm nay với nguyên một dãy quán bò ở đây thì Phú đã trải nghiệm được cái quán Thế Giới Bò này, và Phú thấy là cái giá cả ở đây so với cái phần ăn á khá là chất lượng, hương vị rất là vừa phải. Thì mọi người buổi chiều tối có muốn tìm một nơi ăn bò, chúng ta không cần phải đi ra quận 3 xa xôi, ai ở gần ở đây thì hãy ghé ở đây thưởng thức thử, Phú thấy là rất là ok luôn. Rồi, cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip từ nãy đến giờ nha. Đừng quên, một món ăn ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà ở những clip hấp dẫn kế tiếp.